cùng với sự phát triển nhanh của nền kinh tế và thu nhập ngày càng cao của người dân, thị trường xe gắn máy đã chứng kiến sự tăng trưởng ấn tượng của dòng xe tay ga. Cụ thể, năm 2015, mức tăng trưởng của các dòng xe này là 12% một năm so với mức 5% của toàn thị trường. Đặc biệt, phân khúc có thương hiệu xe tay ga cao cấp, giá bán trên 65 triệu và xe tay ga phổ biến thế hệ mới, giá bán trên 45 triệu, lại chiếm đến hơn 20% của toàn thị trường xe tay ga. Điển hình như trong năm 2015, đã có tới 16 dòng xe tay ga cao cấp mới hoặc cải tiến được các hãng xe giới thiệu đến người tiêu dùng. Một khi sức mua xe tay ga cao cấp gia tăng, sẽ dẫn đến nhu cầu sử dụng nhất cao cấp tổng hợp toàn phần gia tăng theo. Thực tế cho thấy, nhu cầu đó hiện nay đang chiếm hơn 20% sức tiêu thụ dầu nhất dành cho xe tay ga nói chung. Tiềm năng phát triển của thị trường dầu nhất cao cấp tổng hợp toàn phần là rất khả quan, trong khi trên thị trường hiện nay lại có khá ít các thương hiệu dầu nhất đáp ứng được sự nhận biết và tin cậy của người tiêu dùng. Hiểu rõ nhu cầu sử dụng nhất cao cấp tổng hợp toàn phần đang ngày càng gia tăng, các chuyên gia của Castrol đã tiến hành nhiều nghiên cứu và phát triển sản phẩm để cho ra đời một loại dầu nhất tổng hợp toàn phần có chất lượng cao. Chuyên gia Castrol phát biểu: ưu điểm chung của dầu tổng hợp là có khoảng nhiệt độ hoạt động rộng từ âm 55 độ đến 320 độ C. Có độ bền nhiệt lớn, có nhiệt độ đông đặc thấp, chỉ số đội nhớt cao. Riêng đối với sản phẩm dầu nhớt Castrol Power One Scooter tổng hợp toàn phần mà chúng tôi nghiên cứu phát triển, còn có những ưu điểm vượt trội khác như công nghệ Zip Booster, có các hạt phân tử giúp chống lại các chất cặn bã và giúp động cơ xe tay ga luôn bốc nhiên mới. Ngoài ra, sản phẩm còn có độ nhớt tối ưu giúp dầu nhớt luôn chuyển nhẹ nhàng trong động cơ, giúp giảm thiểu hao mòn do ma sát. Đây sẽ là một lựa chọn hoàn hảo dành cho các dòng xe tay ga cao cấp hoặc xe tay ga đời mới, phần khối lớn, tính năng cao. Hãy cùng lắng nghe một số chia sẻ của chủ Bybond và các thợ máy chuyên nghiệp về dầu nhớt tổng hợp toàn phần Castrol Power One Scooter 5W40.